Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 1 giờ sáng, Di quản lý ký túc xá bỗng nhiên gửi tin nhắn trong nhóm WeChat. Có một anh chàng giao hàng vừa đột nhập vào ký túc xá. Mọi người chú ý an toàn, phải khóa cửa. Mọi người ở trong nhóm làm ầm nói Di quản lý làm ầm ĩ lên. Nói là do anh trai giao hàng tận tâm. Ngay sau đó Di quản lý lại bổ sung một câu. Camera giám sát thấy được anh trai giao hàng cầm dao trên tay. Con dao đang chảy máu. Điện thoại của tôi chuyển sang ứng dụng. Đói chưa? Trang hiển thị người lái xe chỉ có tôi 15 mét. Tôi hối hận chết đi được. Đang nửa đêm tự nhiên lên cơn đói. Cứ muốn đặt món lẩu cay. Bên ngoài cửa có tiếng bước chân dồn dập. Có xa có gần. Tiếng gõ cửa vang lên. Xin chào. Giọng nói của anh trai giao hàng là bình thường. Nhưng tim tôi còn đập mạnh hơn cả tiếng gõ cửa. Bây giờ là kỳ nghỉ tháng 11. Trong ký túc xá chỉ có mình tôi. Cả ký túc xá có rất ít người. Di quản lý ký túc xá vì để thuận tiện cho nên mới mở nhóm WeChat này. Biệt danh của mọi người cũng được đặt thành số phòng ngủ. Tôi là phòng 408, tôi không trả lời với người giao hàng, giả vờ không có ở đây, đồng thời tìm giúp đỡ trong nhóm WeChat. Nhân viên giao hàng đến cửa nhà tôi rồi, đang gõ cửa. Phòng 606, trời ơi, chị em đừng mở cửa. Phòng 402, mau gọi cảnh sát. Phòng 309, người đã đến cửa, bây giờ gọi cảnh sát không kịp. Di quản lý nhắn, mọi người đừng hoảng sợ. Phòng 408, tôi sẽ qua ngay. Nhìn thấy câu trả lời của Di, tôi mới yên tâm chuẩn bị tiếp tục giả vờ là ký túc xá không có ai. Chuông điện thoại bỗng nhiên vang lên, là nhân viên giao hàng. Tôi quên tắt tiếng. Âm thanh không lớn, nhưng anh trai giao hàng bên ngoài chắc chắn có thể nghe thấy. Tôi kết nối điện thoại, giả vờ như vừa mới tỉnh dậy với giọng nói lười biếng. Hello. Tôi đang ngủ, đặt đồ ăn ngoài cửa là được rồi. Ngoài cửa im lặng một lát. Anh trai giao hàng nói trên đường đến thì súp bị đổ. Tốt hơn bạn nên ra ngoài xem một chút đi. Nếu không ăn được thì hoàn lại tiền cho bạn. Tôi không hề do dự trả lời, không sao. Tôi có bát riêng, không hoàn lại tiền, cũng sẽ không đánh giá xấu cho bạn. Người ngoài cửa vẫn kiên trì. Lẩu cay khi nguội có thể bị tiêu chảy. Tốt hơn bạn nên ra ngoài xem một chút đi. Bên kia càng kiên trì. Trong lòng tôi càng hoảng. Tôi chưa từng thấy nhân viên giao hàng nào chủ động hoàn lại tiền ngay cả khi giao hàng mà đồ ăn đã nguội. Tôi trả lời dứt khoát, tôi có nồi có lò 6 sóng. Tự làm nóng được. Nếu bạn không đi nữa, tôi sẽ đánh giá xấu. Nghe đánh giá xấu, bên kia vội vàng trả lời được rồi. Tôi đi đây, món hàng để ở cửa rồi, đừng đánh giá xấu. Nói xong ngoài cửa có tiếng bước chân. Rất gần rất xa, tôi đã không đi lấy hàng ngay lập tức, chờ khoảng 1 phút. Đầu tiên là đến cửa, sau đó nhìn vào mắt mèo nhìn một cái. Tầm nhìn bên ngoài toàn màu đen, không đúng chứ. Mặc dù hành lang được điều khiển bằng đèn không sáng khi không có ai, nhưng hai đầu, cuối hành lang có cửa sổ, không đến mức không có chút ánh sáng nào. Cảm giác này, bên ngoài giống như bị chặn bởi một cái gì đó. Tôi đang nghĩ thì sự cản trở này bỗng nhiên biến mất. Thông qua mắt mèo, trong môi trường tối tăm xuất hiện một bóng người. Bóng người mặc quần áo giao hàng, một tay cầm đồ ăn, một tay cầm dao. Tôi gần như hét lên. Bởi vì đèn không sáng, không nhìn thấy hình dạng cụ thể của đối phương, nhưng mắt anh ta nhìn chằm chằm vào mắt mèo. Cửa chống trộm trong ký túc xá của chúng tôi rất bình thường. Từ bên ngoài không nhìn thấy bên trong, nhưng nếu nhìn qua mắt mèo thì bạn có thể thấy có ánh sáng trong nhà không? Đèn trong ký túc xá luôn sáng. Ánh sáng từ bên ngoài qua mắt mèo vẫn sáng. Nhưng khi tôi dán người ở cổng, từ bên ngoài nhìn ra cửa vào là không gian tối. Bên kia biết tôi đang canh cửa. Tôi vội vàng nói, anh không đi nữa, tôi sẽ báo cảnh sát. Nhân viên giao hàng không vội, cúi xuống và đặt đồ ăn ngoài cửa. Sau đó thân thể dán ở ngoài cửa, sau đó nhỏ giọng nói, mau ra lấy hàng đi. Cho dù ai gõ cửa cũng đừng mở. Anh trai giao hàng đi rồi, nhưng mắt tôi không dám rời khỏi cửa. Vẫn duy trì trạng thái cảnh báo, nhìn chằm chằm vào bóng tối bên ngoài qua cổng. Ngay lúc này, điện thoại đổ chuông, tôi nhìn qua nhóm WeChat. Phòng 402, tôi vừa thấy người giao hàng ở cửa vào đã đi rồi, có thể lấy món rồi. Cho đến lúc này, dây thần kinh sắp hỏng của tôi mới thư giãn được. Muốn đánh máy trả lời phòng 402, nhưng cả hai tay đều run rẩy, tạm thời từ bỏ. Mở cửa lấy hàng ở bên ngoài càng không thể. Không phải không tin phòng 402, chỉ là vì bát lẩu cay mà mạo hiểm thì không thể. Lúc này nhóm WeChat lại có tin nhắn mới. Tôi thấy Di quản lý ký túc xá nhắn, đừng lo lắng nữa. Ký túc xá 413 ở cạnh cầu thang, có người lên thì sẽ là người đầu tiên nhìn thấy. Trái tim lo lắng của tôi cuối cùng cũng buông xuống. Di quản lý ký túc xá thường quản lý chúng tôi rất nghiêm ngặt, vô cùng có trách nhiệm, đáng tin cậy, có gì bảo vệ. Chưa từng có người con trai nào vào ký túc xá, ngay cả nam đạo diễn muốn vào cũng phải nhờ gì. Nhưng kiểu như anh trai giao hàng xông vào như này là lần đầu tiên. Tôi vội mở cửa.
chuẩn bị giải thích tình hình với dì quản lý ký túc xá. Dựa theo hướng hành lang, tôi thấy hình bóng dì quản lý ký túc xá liên tục đi đến hành lang tối. Dì không hề dậm chân hay la hét để gọi đèn âm thanh. Sau khi nhìn thấy tôi, dì bỗng nhiên tăng tốc độ, từ đi bộ bình thường đến đi bộ nhanh, sau đó lại trở thành chạy nhanh hơn. Tay chân không phối hợp lắm khi chạy nhanh. Ngay lúc này, điện thoại của tôi lại rung một chút. Tôi mở WeChat. Lần này là phòng 413 nhắn tin riêng. Phòng 413 nhắn: trạng thái của dì quản lý ký túc xá không ổn, đừng mở cửa cho dì ta. Cầm dao trong tay, máu trên dao đang chảy xuống. Huyết áp của tôi tăng vọt. Vội vã quay về ký túc xá, đóng mạnh cửa ký túc xá và khóa lại. Một lát sau tiếng đập cửa vang lên. Dì quản lý ký túc xá không gõ cửa, là dùng nắm đấm đập cửa. Tôi vội vàng trả lời dì đừng gõ nữa. Tôi là Ôn Thư Vãn, đồ ăn tôi lấy được rồi, tôi không bị thương. Nghe tôi nói, dì quản lý bên ngoài mới ngừng đập cửa. Tôi nhân cơ hội nhìn về phía mắt mèo, thấy dì quản lý ký túc xá một tay che trán, vẻ mặt có vẻ đau đớn, nhưng nhanh chóng nhận ra tôi đang dán người ở cửa, đặt tay phải ra sau lưng. Động tác của dì rất nhanh, nhưng tôi vẫn thấy rõ. Giống như người của phòng 413 nói, tay phải của dì quản lý ký túc xá cầm một con dao dính máu. Dì không gõ cửa nữa, mà là ở ngoài cửa nói Ôn Thư Vãn, mau mở cửa ra, dì phải tận mắt nhìn thấy cháu an toàn mới yên tâm. Tôi vội vàng trả lời dì, tôi không sao. Hàng tôi cũng nhận được rồi, anh trai giao hàng vừa đi sang phải rồi. Dì gõ nhẹ cửa. Thay vì phàn nàn, đứa trẻ này, mở cửa chỉ là việc thuận tiện, nếu không thì làm sao dì biết kẻ xấu có bắt cóc cháu không? Trốn vào ký túc xá của con, các con đều là đứa trẻ trong mắt dì, sự an toàn của cháu mới là quan trọng nhất. Lời vừa nói ra, tôi nghĩ dì quản lý quen thuộc đã trở lại. Lúc nào cũng suy nghĩ cho chúng tôi, tư thế nhiệt tình và nghiêm khắc. Nhưng tôi vẫn không thể mở cửa, cho dù qua đêm nay, ban ngày tôi tìm dì quản lý xin lỗi, bây giờ cũng không được mở cửa. Dì, người xấu không vào phòng con. Phòng 402 có thể chứng minh. Cô ấy tận mắt nhìn thấy anh trai giao hàng rời đi, ngay bên phải hành lang. Chân của hắn hình như có vấn đề. Dì ơi, bây giờ dì vẫn có thể đuổi kịp. Ai biết, dì căn bản không có ý định đuổi theo anh trai giao hàng, cứ ở trước cửa nhà tôi. Vậy dì cũng phải vào phòng trước để hỏi rõ tình hình. Điều này là vì sự an toàn của cháu. Mở cửa cho dì, nếu không sẽ trừ điểm cho ký túc xá của cháu. Trong phòng tôi không có người xấu, tôi cũng an toàn. Cũng nói ra hướng trốn thoát của anh trai giao hàng. Tại sao dì quản lý ký túc xá vẫn khăng khăng muốn vào ký túc xá của tôi? Dì quản lý ký túc xá chắc chắn có vấn đề. Tôi chỉ có thể kiên quyết trả lời dì. Bây giờ là 11 giờ rồi, tôi không có nhiệm vụ phải mở cửa cho dì. Còn trừ điểm đe dọa. Hơn nữa dì trừ điểm là không hợp lý, cho dù trừ thêm điểm cũng không quan trọng bằng mạng. Ai biết lúc này, vừa rồi dì quản lý còn lo lắng bỗng nhiên im lặng nhìn qua mắt mèo. Nhìn dì cúi đầu, thì thầm, dì quan tâm đến cháu. Sao cháu không hiểu gì cả? Đều trách cháu không tốt, tất cả đều trách cháu, tất cả đều trách cháu nửa đêm nhất định để kẻ xấu vào ký túc xá. Cháu sẽ bị trừng phạt. Giọng của dì quản lý từ nhỏ đến lớn, cuối cùng trong giọng nói có vẻ hung dữ. Trong lúc nói chuyện bỗng nhiên ngẩng đầu lên nhìn về phía mắt mèo. Dì ta đưa mắt nhìn thẳng vào cửa. Mắt mèo của cửa ký túc xá của chúng tôi nhìn ra ngoài. Bản thân nó có một loại tầm nhìn thấu kính lồi. Hành động này của dì khiến tôi sợ đến nỗi ngồi thẳng xuống đất. Dì quản lý ký túc xá lại đập mạnh cửa nhiều lần nữa, bắt đầu cười một cách điên cuồng, phạm sai lầm và từ chối chấp nhận hình phạt. Cháu nghĩ rằng dì không có cách nào. Đứa trẻ ngốc nghếch, dì là người quản lý ký túc xá. Dì có chìa khóa của mọi ký túc xá trong tòa nhà, cho dì xuống lầu lấy. Nghe lời của dì, thần kinh tôi như muốn nổ tung, không nói nên lời. Ngay lúc này, trên lầu có tiếng gõ cửa và tiếng la hét. Tin tức mới đến từ nhóm WeChat. Có người tag tôi. 508 tag 408. Thực ra vừa rồi tôi cũng đặt hàng mang đi. Anh trai giao hàng đang ở ngoài cửa nhà tôi. Anh ta không đi thì sao? 408. Làm thế nào bạn vừa đuổi anh ta đi? Tôi không chỉ không thể giúp cô ấy, bản thân mình cũng khó bảo vệ. Ngay lúc này, tôi nhìn thấy dì quản lý qua cổng vào. Dì ta vừa đi vừa nói về người giao hàng kia. Đừng để tôi bắt được, còn có bạn học trên lầu nữa. Nửa đêm gọi đồ ăn mang đi cũng phải chịu phạt. WeChat lại có tin nhắn mới. Nhưng lần này là phòng 413 mở một nhóm nhỏ. Trong nhóm trừ tôi, còn có phòng 402, 413, 508. Ở bên trái và bên phải của ký túc xá của tôi, có cầu thang ở cả hai bên 402 và 413. 413 nhắn, tình hình tối nay không bình thường. Anh trai giao hàng có vấn đề. Dì quản lý ký túc xá cũng có vấn đề. Mở một nhóm, chúng ta chăm sóc lẫn nhau, thông qua cửa kiểm soát để thông báo tình hình. Tôi vừa thấy dì quản lý đi rồi, chắc là lên lầu rồi. Phòng 508 nhắn, dì ký túc xá có vấn đề. Vậy tôi phải làm gì? Dù sao thì ai gõ cửa cũng đừng mở. Phòng 508 bạn phải kiên trì. Tôi sẽ gọi cảnh sát ngay bây giờ. Chờ một chút. Bây giờ chúng ta chỉ nghi ngờ, không ai bị hại. Phòng 508 nhắn, cũng không có bằng chứng gì. Báo cảnh sát giả là phạm pháp. Tôi không nói nên lời. Hai người này là học sinh tiểu học sao? Ngay lúc này,
Phòng 402 mãi không nhắn, bỗng trả lời. Phòng 402, tôi vừa báo cảnh sát xong rồi. Cảnh sát sẽ đến đây trong 10 phút nữa. Bây giờ an toàn là quan trọng nhất. Tôi thở dài. Trái tim luôn lo lắng cuối cùng cũng buông xuống. Bình tĩnh trở lại, tôi đã phân tích ngắn gọn tình hình. Cửa ký túc xá bị khóa, có mấy chị em thông qua cửa kiểm soát để trao đổi tình hình bên ngoài. Đã báo cảnh sát. Mặc dù dì quản lý có chìa khóa ký túc xá của chúng tôi, nhưng dì ta đuổi theo anh giao hàng, tạm thời sẽ không thể để ý chúng tôi. Ngay lúc này, WeChat lại hiển thị thêm tin nhắn. Tôi nhìn điện thoại. Là trò chuyện riêng tư của phòng 402. Bạn có thấy vấn đề gì với phòng 413 và phòng 508 không? Trái tim vừa bình tĩnh, bởi vì câu nói này lại bắt đầu hoảng sợ. Nhanh chóng đánh máy trả lời. Có phải vì họ vừa không đồng ý báo cảnh sát không? Chắc là nhát gan không dám, không thể kết luận họ có vấn đề. Phòng 402 nhắn, không chỉ vì lý do này. Khi nhân viên giao hàng cho bạn, anh ta đi qua bên tôi. Tôi thấy trong tay anh ta chỉ có một phần đồ ăn mang đi. Sau khi gửi đồ ăn cho bạn, chắc là trong tay anh ta không còn đồ ăn mang đi nữa, không có hàng. Vậy tại sao nhân viên giao hàng lại đi đến phòng 508? Lúc đầu phòng 508 cũng không nói là cô ta đặt hàng mang đi. Cô ta nói dối. Và khi nhân viên giao hàng rời khỏi chỗ bạn, không đi qua bên tôi, đó là đi sang hướng của phòng 413. Phòng này nên nhìn thấy nhân viên giao hàng, hai tay không có gì mới đúng. Cho nên phòng 413 biết phòng 508 không đặt hàng mang đi. Mà phòng 413 lại kéo phòng 508 vào nhóm. Cho nên hai người họ biết nhau và tất cả đều có vấn đề. Còn có phòng 508 không đặt hàng mang đi. Tại sao nhân viên giao hàng lại đi phòng 508? Nhân viên giao hàng, phòng 413, phòng 508, ba người họ rất có thể quen nhau. Tôi cầm điện thoại trong một tay còn lại ấn mạnh vào thái dương. Muốn để cho suy nghĩ của mình rõ ràng, theo dòng suy nghĩ của phòng 402 nhớ lại tình huống vừa rồi. Nhân viên giao hàng một tay cầm đồ giao hàng, một tay cầm dao. Hình như thật sự chỉ có một phần đồ ăn mang đi. Ngay lúc này, nhóm tin nhắn của phòng 413 lại hiện lên. Phòng 508 nhắn, anh trai giao hàng bị dì ký túc xá dọa sợ hãi bỏ chạy. Nhưng dì quản lý ký túc xá cứ ở cửa của tôi, dì cứ bảo tôi mở cửa. Tôi phải làm gì? Phòng 413 nhất định không được mở cửa. Nếu đã báo cảnh sát thì chờ cảnh sát. Tôi vào phòng 402 lần này không nói chuyện. Chúng tôi không tin vào tin nhắn của phòng 508 và 413. Đối với tình hình hiện tại cũng không có cách nào. Nhưng ngay sau đó phòng 508 lại nói chuyện. Phòng 508, dì quản lý đã đi rồi. Dì ta nói muốn xuống dưới nhà tìm chìa khóa, sau đó tìm bạn, tắc 408. Tôi ngơ ngác, phòng 508 nói dì quản lý ở của cô ta. Cho đến lúc dì ký túc xá rời đi, hai tin nhắn chỉ cách nhau 30 giây. Làm sao cô ta có thể khiến dì quản lý rời đi nhanh như vậy? Quan trọng hơn là mục tiêu tiếp theo của dì quản lý ký túc xá vẫn là tôi. Mặc dù tôi đang ở tầng 4, nhưng với thể lực của dì quản lý ký túc xá, xuống tầng 1 lấy chìa khóa rồi lên, chậm nhất là 5 phút. Ngay lúc này, phòng 413 ở trong hộp thoại trò chuyện riêng tư với tôi. Phòng 413 tranh thủ dì quản lý vẫn chưa đến. Sao cô không đến ký túc xá của tôi? Rất nhiều ký túc xá như vậy, dì sẽ không tìm từng cái một. Tôi nghĩ đến phân tích vừa rồi phòng 402, từ chối lời mời của phòng 413. Sau đó phòng 402 lại nói chuyện riêng với tôi. Phòng 402 nhắn, đến ký túc xá của tôi đi, dì quản lý không đoán được, hai chúng ta cũng có người chăm sóc. Tôi rất xúc động trước lời mời của phòng 402, tôi quá sợ hãi. Tôi không biết phải đối mặt thế nào nếu dì quản lý lên đây. Nhưng lúc này, 413 lại nói chuyện riêng với tôi. Phòng 413 nhắn, chị em phải cẩn thận với phòng 402. Tôi nghe nói dì quản lý ký túc xá là dì của phòng 402. Nếu dì quản lý gặp nguy hiểm, vậy thì cô ấy cũng có thể có vấn đề. Tôi vừa đánh máy nói chuẩn bị nói với 402 đến chỗ cô ta. Vừa suýt gửi đi thì tay bỗng nhiên dừng lại. Não trống rỗng. Tôi tự mình bình tĩnh khoảng 1 phút. Từ chối lời mời của phòng 402. Trong thực tế không biết tình hình, tôi chỉ có thể tự cứu mình. Dường như là tối nay sợ hãi quá nhiều, đầu óc tôi bắt đầu không còn rối loạn nữa. Hành động. Đầu tiên tôi khóa cửa chống trộm ở mức cao nhất, lấy chìa khóa phòng ngủ ra, cắm vào lỗ khóa từ bên trong. Như vậy bên ngoài mặc dù có chìa khóa cũng không mở được cửa. Trước đây có một lần bạn cùng phòng ngủ trong ký túc xá khóa cửa, chìa khóa để ở lỗ khóa bên trong cửa. Mấy người chúng tôi cầm chìa khóa không vặn được. Sau khi cắm chìa khóa, tôi lại đặt ghế, bàn, hộp và các vật nặng khác chất đống trước cửa. Lấy một con dao trái cây từ ký túc xá, cứ thế chờ đợi. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, tôi lại sắp xếp lại mối quan hệ nhân vật. Anh trai giao hàng, phòng 508, phòng 413 có thể là một nhóm. Phòng 402 và dì quản lý ký túc xá có thể là một nhóm. Mặc dù tôi không biết chính xác chuyện gì đã xảy ra, nhưng theo phép hiện tại, dì quản lý ký túc xá không mở được cửa nhà tôi, chắc là sẽ đi phòng 508. Tôi có một con dao trái cây trong tay, chỉ là chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất. Khoảng 5 phút nữa, tiếng bước chân vang lên, tiếp theo là tiếng đập mạnh cửa. Dì quản lý ký túc xá lên tiếng cảnh cáo cuối cùng. Ôn thư vãn cho cháu một cơ hội cuối cùng, tự mở cửa chấp nhận trừng phạt. Giọng nói của tôi bình tĩnh. Dì, mặc dù không biết tại sao dì lại trở nên như thế này, nhưng tôi không phạm sai lầm, tôi cũng sẽ không mở cửa. Ngoài cửa vang lên tiếng va chạm kim loại nhẹ.
Người quản lý đã lấy chìa khóa. Di quản lý ký túc xá có tất cả chìa khóa của tòa nhà. Nghe thấy giọng nói này tôi không còn sợ hãi nữa. Bởi vì nó chứng minh Di quản lý không chỉ lấy chìa khóa của tôi, trong đó có phòng 508 sẽ không cứ ở chỗ tôi. Sau đó, Di ta cắm chìa khóa vào ổ. Tiếng khóa cửa vang lên, âm thanh điên cuồng chuyển động không có kết quả liên tục vang lên. Tôi nhìn chằm chằm vào cửa ký túc xá, cảm xúc nặng nề, bình tĩnh và căng thẳng dâng trào trong lòng. Bên ngoài truyền đến lời mắng chửi của Di quản lý. Cô bé chết tiệt, tao thấy mày thực sự không muốn sống nữa. Không mở cửa, còn dám chặn lỗ khóa lại. Tao không chỉ muốn trừng phạt mày, còn muốn cái thằng giao hàng không tuân theo quy tắc của mày cùng chết. Không đúng là sống không bằng chết. Lời vừa nói ra, sau đó là một tiếng chân đá mạnh vào cửa ký túc xá. Mặc dù tôi tin rằng Di quản lý không thể đá hỏng cửa này, nhưng vào nửa đêm, cánh cửa bị đá vang lên một tiếng bản thân vẫn vô cùng lo lắng. Suy nghĩ một chút, tôi đi ra ngoài và nói, Di ơi, vì cửa của tôi không mở được, tại sao Di không đi trừng phạt phòng 508 trước? Trừng phạt cô ấy rồi quay lại chơi với tôi từ từ. Tôi tin tưởng Di quản lý ký túc xá vừa rồi có thể chuyển mục tiêu từ phòng 508 rồi sang tôi nhanh như vậy. Điều này khẳng định phòng 508 cũng nói cái gì đó. Tôi không có gánh nặng tâm lý. Quan trọng hơn là tôi đã nhìn ra ngoài cửa sổ từ lúc nãy. Cửa sổ ký túc xá của tôi là hướng cửa ký túc xá. Tôi chắc chắn anh trai giao hàng vẫn chưa rời đi. Nếu Di quản lý ký túc xá đi tìm phòng 508, nếu phòng 508 và anh trai giao hàng là một nhóm, vậy tôi là người ngoài cuộc chỉ xem kịch là được rồi. Quả nhiên, sau khi Di quản lý ký túc xá đá cửa dữ dội một lúc không có kết quả, gầm một tiếng rồi giận dữ bỏ đi, theo tiếng bước chân rời đi. Đi từ cầu thang bên phòng 402 đi tìm phòng 508 rồi. Sớm thôi, bên kia hướng phòng 413 cũng chuyển đến tiếng bước chân. Chắc là anh trai giao hàng đang trốn. Điểm đến cũng là phòng 508. Tôi nghĩ sự thật sẽ sớm xuất hiện. Ngay lúc này, bên ngoài ký túc xá có tiếng còi xe cảnh sát. Ui! Không ngờ, hai tiếng bước chân lên lầu theo cả hai hướng đều ngừng lại. Bắt đầu nhanh chóng xuống lầu. Nhóm nhỏ vừa mở lại có tin nhắn đến. Chú cảnh sát cuối cùng cũng đến. Phòng 508, vừa rồi Di quản lý hình như lên tầng 5 rồi. Làm tôi sợ chết khiếp. Phòng 402, vừa rồi là tôi báo cảnh sát. Cảnh sát đã gọi cho tôi. Lát nữa đến chỗ tôi tìm hiểu tình hình. Tôi chờ đợi sự thật. Có thể là vì sự an toàn. Phòng 402 không ra luôn ngoài, lặng lẽ chờ đợi trong ký túc xá. Cảnh sát cũng không lên ngay, đến hẳn là đang tìm hiểu tình hình từ quản lý ký túc xá. Mặc dù bây giờ tôi không biết tình huống của Di quản lý ký túc xá là gì. Sau khoảng 5 phút, có tiếng bước chân hỗn loạn trên hành lang. Tiếng bước chân dừng lại ở cửa phòng 402 bên trái tôi. Phòng 402 mở cửa. Tôi mơ hồ có thể nghe thấy họ đang tìm hiểu tình hình. Cuối cùng một nhóm người đến cửa ký túc xá của tôi. Để an toàn, tôi vẫn là dán người ở cửa phòng ký túc xá trước, nhìn tình hình bên ngoài. Đèn âm thanh hành lang sáng lên, có thể cho tôi thấy rõ ràng. Đứng ở phía trước là hai cảnh sát mặc đồng phục. Di quản lý ký túc xá đứng bên trái họ, mặt không còn vặn vẹo nữa, khôi phục lại vẻ ngoài bình thường vừa yêu thương vừa nghiêm túc. Anh trai giao hàng đứng bên phải cảnh sát. Vẫn là bộ đồ giao hàng đó, hơi cúi đầu, giống như đứa trẻ phạm sai lầm không còn đáng sợ nữa. Nếu bạn thấy anh ta trên đường phố, bình thường sẽ không để ý người ta rồi nhìn thêm một cái. Phía sau họ là hai cô gái. Đó là phòng 402 và phòng 508. Mặc dù không quen, nhưng sống trong một ký túc xá, tôi vẫn biết họ trông như thế nào. Một trong những cảnh sát bắt đầu gõ cửa, dường như biết sự dè dặt của tôi. Một cảnh sát khác cũng lấy ra giấy chứng nhận cảnh sát, hiển thị cho tôi xem. Bạn học, tình hình, chúng tôi đều hiểu rõ rồi. Cần giải thích với bạn. Ngoài ra, để đảm bảo an toàn cho bạn, hãy mở cửa cho chúng tôi xem. Mặc dù tôi vẫn còn sợ hãi, nhưng không lo lắng về danh tính của hai cảnh sát. Dưới lầu là xe cảnh sát, họ mặc đồng phục, với thẻ cảnh sát, và những người phía sau họ. Nếu họ thật sự đều là người xấu, để đối phó với tôi, dường như tôi mở cửa hay không cũng không có ý nghĩa gì. Tối nay sẽ chết. Nhưng, tôi cũng không đến mức bị cả thế giới ghét bỏ như vậy đâu. Đều muốn hại tôi. Tôi mở cửa phòng ngủ. Phòng 402 tiến lên phía trước, nắm đừng tay lo lắng, mọi thứ đã rõ ràng rồi. Là hiểu lầm, là tôi báo cảnh sát nên tôi ở đây. Bạn và phòng 508 đều bị ảnh hưởng, cho nên cũng phải ra mặt giải thích cho các bạn một chút và xác nhận sự an toàn của bạn. Ánh mắt nghi hoặc của tôi nhìn về phía Di quản lý ở bên cạnh và anh trai giao hàng, hai người nguy hiểm tối nay. Cuối cùng lại nhìn cảnh sát, nói ra câu hỏi trong lòng một cách nhẹ nhàng. Anh trai giao hàng cầm dao vào ký túc xá, nhất quyết muốn vào ký túc xá của tôi và phòng 508. Còn có Di quản lý ký túc xá cũng mang theo dao, có máu trên dao. Xin vui lòng cho tôi biết lý do. Cảnh sát gật đầu, biết tôi muốn hỏi những điều này, kiên nhẫn giải thích. Tình hình chúng tôi đều hỏi riêng rồi. Nhân viên giao hàng này vì là giao hàng đêm khuya, sợ nguy hiểm nên mang theo dao. Còn về máu trên đó, trên đường gặp phải con chó hoang tấn công anh ta. Tôi gật đầu. Lời giải thích này tuy thái quá, nhưng chắc cảnh sát đã chứng thực rồi, ký túc xá không ai thiệt mạng. Tôi hỏi tiếp, vậy tại sao không giao hàng xong rồi rời đi? Nhất định phải ở lại cửa của tôi và phòng 508 không đi. Lần này là anh trai giao hàng chủ động giải thích. Hắn vẫn cúi đầu.
Nhưng người phạm phải sai lầm, bởi vì trên đường gặp phải chó hoang, giao hàng của bạn bị đổ rồi, đơn hàng mang đi của phòng 508 cũng bởi vì chúng tôi bị đánh giá xấu sẽ bị trừ tiền. Tôi sợ các bạn khiếu nại, cho nên cảnh sát tiếp tục bổ sung. Chúng tôi đã xem hồ sơ đơn hàng của anh ấy rồi, có đơn hàng của 2 bạn học. Tôi gật đầu. Bên cạnh dì quản lý ký túc xá cũng theo sát giải thích. Tôi cũng thấy nửa đêm có người đột nhập vào ký túc xá. Nhất thời vội vàng mới mất kiểm soát cảm xúc. Bạn học, dì xin lỗi cháu. Nhìn bộ dạng của dì quản lý ký túc xá không khác gì lúc trước, nhưng lại mất cảm xúc vì người khác như thế. Theo những lời kích động mà đối phương nói, không có ý nghĩa gì, tôi hỏi tiếp. Dì à, trong tay của dì có dao, tôi có thể hiểu là để bắt kẻ xấu. Nhưng còn máu trên dao thì sao? Dì quản lý ký túc xá cười hiền hòa. Con dao đó là để tôi cắt thịt. Tôi đang ở dưới lầu. Làm thịt nhồi, nghĩ đến các bạn học đón lễ mà không về nhà. Thật đáng thương. Gói cho các bạn chút sủi cảo để mọi người ăn. Cảnh sát nói. Chúng tôi đã chứng thực rồi. Tầng dưới của thật có nhân sủi cảo và sủi cảo. Tôi không biết nên hỏi gì nữa. Có thể giải thích được. Phòng 508 lúc này đi tới nắm lấy tay tôi. Có vẻ như chúng ta là chị em có mối quan hệ rất tốt. Trải qua chuyện này là hiểu lầm là được rồi. Phiền chú cảnh sát đến một chuyến rồi. Cảnh sát gật đầu. Các bạn có ý thức đề phòng là tốt. Đặc biệt là trong thời gian nghỉ lễ, trường học ít chú ý hơn đến sự an toàn. Nếu không có vấn đề gì, chúng tôi sẽ đi trước. Dường như nhìn thấy những lo lắng trong trái tim tôi, một trong những cảnh sát lấy ra tờ giấy ghi chú, đã viết một số điện thoại trên đó và đưa cho tôi. Nếu còn có vấn đề gì có thể gọi cho tôi bất cứ lúc nào, sẽ nhanh hơn cuộc gọi khẩn cấp. Không cần chuyển tiếp. Tôi vừa định đưa tay ra lấy, phòng 508 lấy ghi chú nhanh hơn tôi. Tôi không nói gì cả. Bây giờ mọi thứ đã được giải quyết, vậy số điện thoại này ai lấy cũng giống nhau. Và thế là kết thúc màn hiểu lầm kịch tính. Mọi người đều trở về ký túc xá của mình.